Cô Mai á cho ra cái combo này á là không có được rồi. Ai mà mê cái hành phi như em á, nhận về nó vừa nhiều mà còn được free ship nữa chứ. Tận 2 hũ 600g này á đúng gu em luôn. Khui ra hành phi nó vừa nhiều nè, mà cái mùi thơm nó nồng nặc. Mình về á ăn kèm nó mới thơm, với lại đậm đà nữa. Có thể chọn vị cay hay là không cay đều được. Bánh mình ăn á thì nó giòn tan trong miệng, không có bị cứng nè, với lại không có bị hôi dầu. Vị thì mặn mặn ngọt ngọt vừa phải, thơm cái hành phi chứ không phải chỗ mặn rồi chỗ lạc đâu. Với cái phiên bản này á thì mình mở nắp ra ăn thoải mái, nó không có như cái phiên bản bánh tráng phơi sương á mà gặp gió nó sẽ bị cứng lại. Được đựng trong hũ á, nó cũng gọn gàng sạch sẽ nữa. Ăn không hết á thì mình đậy cái nắp lại là xong. Giá thì nó cũng sẽ thay đổi sau khi mà chương trình khuyến mãi kết thúc, nên là mọi người phải tranh thủ vô chọn vị nè. Mấy nay á cũng có nhiều khách nói là không có được chợ ship, nên là mọi người bấm bên góc trái á, thấy bao nhiêu rồi quay lại comment cho em biết với nha.